Người đàn ông cầm một sấp giấy nợ bắt đầu hô phong hoán vũ. Hắc Phong lão gia, Bạch Phong nương nương, lệnh bài Hoàng Tiên kiếm trại của Từ lão gia, sai khiến gió dẫn hồn. Trai Khả Khanh. Chư vị lão gia, nếu kẻ nào không chịu nghe theo mệnh lệnh của Dạ Lang Quân, ta sẽ thu hồi hồn phách, khiến chúng tan thành mây khói. Tức thì gió nổi lên bốn phía. Giữa làn thanh phong là từng luồng âm phong cuồn cuộn ập đến. Hắc Phong vùng hắc tà đến bài kiến Dạ Lang Quân. Bạch nương nương kiến diện Dạ Lang Quân. Hoa Nhi bà nghe lệnh Dạ Lang Quân. Nếu không nói là có thể thu hồn phách của chúng, em là đám này còn định quyệt nợ. Trước khi Mạc Xuyên đến đây, trên người đeo những tấm bùa khiến kẻ thù kinh hãi. Dưới sự hỗ trợ của hai tấm bùa, hình bóng của hắn cảm giác cao lớn dần lên, ngày càng to lớn, không hề giống với những Dạ Lang Quân khác. Có thái độ cầu xin Tà Túy giúp đỡ. Đây chẳng phải là cháu trai của lão đầu tử đó sao? Khí thế thật hung hãn. Chẳng phải nói hắn yếu đuối đáng thương, không nơi nương tựa sao? Để lão đầu tử lừa ta, suýt nữa làm ta bị phản phệ mà bay mau rồi. Dù Mạc Xuyên thể hiện vô cùng bá đạo, nhưng tiêu hao để duy trì khí thế này cũng rất nhanh. Thỉnh thoảng hắn lại bốc một ít hôi hôi từ trong túi ra ăn. Chư vị, thiếu nợ thì phải trả là lẽ đương nhiên, không có ý kiến gì chứ? Và lại Dạ Lang Quân dặn các người đến thật chậm chạp. Trên người ta đã bị người khác nhuộm đỏ vết thương rồi. Ta cố ý không làm sạch, các người hãy lần theo rễ cây này mà đi, bắt kẻ đang thi pháp kia về đây. Còn có Thanh Phong lão gia của trấn này nữa, ta muốn mời ông ta tới làm khách. Dứt lời Mạc Xuyên vừa dứt, Hắc Phong lão gia lập tức lao vút lên trời, lao về phía luồng thanh phong trên không trung. Một số khác lao vào trong trấn. Tiểu Lang Quân, để lão hù giúp cậu giải pháp thuật này. Phía bên kia trong đại trạch họ Trần, Trần gia bà vẫn đang thi pháp. Bà ta thấy pháp thuật của mình có hiệu quả nên vô cùng đắc ý. Bản lĩnh của kẻ trong nghề đó cũng chỉ có bấy nhiêu thôi. Trực tiếp trúng chiêu của ta rồi. Giờ hắn không thể động đậy được nữa. Lão nhị, mau mang vật sắc nhọn của tổ tông ra đây. Kẻ này dám đến nhà họ Trần ta hại người, ta sẽ xử lý hắn, treo trước cổng trấn 3 ngày, để cảnh cáo những kẻ không biết lượng sức mình đó. Ta Túy to gan, dám xông vào Trần gia ta. Ngay sau đó, Trần gia bà cảm nhận được từng luồng âm phong, túm lấy tứ chi của bà ta, lôi bà ta ra ngoài. Mau thắp hương cho Thanh Phong lão gia, mau thắp hương cho Thanh Phong lão gia. Có Ta Túy vào chạy bắt người, trấn bị ám rồi. Lúc này trong từ đường nhà họ Trần cũng tuôn ra từng luồng tàn ảnh. Họ thổi tan âm phong, muốn đẩy lùi Ta Túy đang mạo phạm. Lúc đầu họ còn chống đỡ được, nhưng dần dần Ta Túy kéo đến ngày càng nhiều, ngày càng hung hãn, khiến tổ tông nhà họ Trần cũng không dám can thiệp nữa, vội vàng rút lui vào từ đường. Ma quỷ tràn vào. Lúc này Trần gia bà cũng chợt nhận ra, đám Ta Túy này đều do kẻ đang đấu pháp với bà ta gọi tới. Các vị lão gia tha mạng, tôi có thể tạ lỗi với chủ gia, xin đừng làm hại con cháu tôi. Buông chị dâu tôi ra. Phía bên kia, Mạc Xuyên ôm bình gồm đến trước mặt bà ngoại, đánh thức bà ngoại đang hôn mê dậy, lại bảo Hắc Diện A đã hồi phục giải khai cho bà. Danh tiếng của Tề gia bị xúc phạm nặng nề. Bà ngoại nhìn thấy Hắc Diện A bên cạnh Mạc Xuyên thì cũng yên tâm phần nào. Ta đã nói là lão đầu tử đó, sao có thể để con chạy lung tung một mình được? Là hắn đã giải quyết người nhà họ Trần nên không sao rồi phải không? Hắn đâu rồi? Ông nội bảo con đưa hắn về. Trước đây con không hiểu ý nghĩa là gì, bây giờ thì con đã hiểu rồi. Ông ấy chỉ muốn ở bên bà ngoại nhiều hơn thôi. Thời gian ông ấy ở bên bà quá ít, chắc hẳn trong lòng cảm thấy hổ thẹn. Anh ha ha. Nghe thấy tiếng khóc, mười mấy người còn lại của Tề gia cũng vây quanh. Họ nhìn thấy hũ gốm trong tay bà ngoại, lại nhìn đại địch của Mạc Xuyên thì cũng đã hiểu ra. Anh, Xuyên nhị ca đánh bại người nhà họ Trần rồi, thật lợi hại. Xuyên nhị ca, anh không biết đâu. Lúc đó nhà họ Trần nói có thể tiếp nhận chúng ta, kết quả là nhắm vào sức lao động của chúng ta, còn hại chết biết bao nhiêu người của chúng ta nữa. Chỉ là Trần gia bà đó biết tà thuật. Mạc Xuyên đấu lại tên cai đội đó, nhưng sao đấu lại được Trần gia bà chứ? Trời hại mà, sao Thanh Phong lão gia cũng bị bắt tới đây rồi? Chị tốt của em ơi, dù sao em cũng đã cưu mang mọi người, dù có sơ suất làm chưa tốt thì chị cũng phải nể tình ơn nghĩa của em chứ. Lúc này Tề bà cũng sững sờ, bà không hiểu rõ tình hình hiện tại là thế nào. Ông nội đưa con vào thành học bản lĩnh. Bản lĩnh của Dạ Lang Quân là hô tà hoán túy, đã bắt được bà ta tới đây.
Bà ngoại nửa hiểu nửa không hiểu rõ Dạ Lang Quân là gì. Chỉ biết rằng Trần gia bà vốn rất lợi hại trong mắt bà. Lúc này đang dập đầu xin tha mạng, nhưng theo lời van xin của Trần gia bà ngoại dường như thực sự bị mùi lòng. Ta đã có bao nhiêu người ra đi, thì hãy để người họ Trần cũng phải ra đi ngần ấy mạng đi. Cũng đừng làm quá tuyệt tình, ai cũng không dễ dàng gì. Mạc Xuyên ngoài miệng tuy đồng ý với bà ngoại, nhưng hắn lại đưa mắt ra hiệu cho đám tà túy, rồi nhìn vào số hôi hôi vừa lấy ra. Những thứ đó coi như là lễ vật tặng cho các vị. Còn Thanh Phong lão gia, ta muốn sửa lại quy củ của ông. Đám tà túy nhận được lễ vật, làm việc lại càng hăng hái hơn. Chúng lôi Trần gia bà và những người họ Trần khác đi, tiếp đó bắt hết những người trong đại trạch họ Trần, xử lý sạch sẽ không còn một mống. Sau đó, Mạc Xuyên lại sửa đổi quy củ của Thanh Phong lão gia. Ngoại trừ điều giới luật chung đầu tiên, những điều khác đều đổi thành giới luật lấy Tề gia làm chủ đạo. Sau đó, Thanh Phong lão gia đó bị đám tà túy khống chế, phải ký kết khế ước với Mạc Xuyên. Ông hà tất phải ủ rũ như vậy. Lễ vật cúng tế hàng năm hàng tháng sẽ không thiếu một chút nào. Ta không quỵt của ông đâu. Tôi không có ủ rũ. Mặt tôi vốn dĩ thế này mà. Ông cứ yên tâm đi. Hôi hôi sẽ không thiếu của ông đâu. Ta làm việc cho Liễu nương nương, rất đáng tin cậy. Cậu làm chân chạy việc trong thành à? Không phải chân chạy việc. Vậy là kẻ làm tạp vụ à? Ta là quản sự đông trang của bách sự bang trong thành. Lẽ nào ta trông giống kẻ chạy việc sao? Nghe thấy vậy, Thanh Phong lão gia lập tức nịnh nọt tiến lại làm quen. Sau đó Mạc Xuyên dành ra vài ngày để ổn định Tề gia ở trấn Thanh Phong xong xuôi, thì lại vội vã trở về Đăng Lung thành. Chỉ là lần này, bà ngoại bảo hắn đưa theo 6 thanh niên nhà họ Tề, nói là để đi theo hắn mở mang tầm mắt. Tôn tử thân mến, cậu đi cùng Hồ Hồ Lô là đúng rồi. Đúng rồi, cung điện dưới nước trước đó. Chúng ta nghi ngờ rằng đó là nơi phi thăng của một vị cổ nhân. Có lẽ từ rất lâu trước đây đã có người thành tiên ở đó. Sau đó, Hồ Hồ Lô và Vương Phú Quý lại nói thêm một số chuyện về vãng sanh tà tuế và những thứ tương tự. Chỉ là Mạc Xuyên hiện tại nghe không hiểu, nên cũng không suy nghĩ quá nhiều. Các anh tìm tôi chính là vì việc này sao? Tu vi của cậu đã đến ngũ giới chưa? Chưa, mấy ngày nay tôi bận việc quá không có thời gian rảnh. Vậy thì để qua năm mới rồi tính tiếp. Có thể dùng giấy tiền để nâng cao tu vi của mình, được chứ? Tương công tam hưu, đây là một pháp môn chuyên về sát phạt, chú trọng vào tam cung lục bí nhị thập tứ tỉnh khiếu của cơ thể, cũng là bản lĩnh của Tề gia. Bà ngoại nói 200-300 năm trước, tổ tông vì pháp môn này mà đã có rất nhiều người ra đi. Chỉ là mỗi lần Mạc Xuyên luyện pháp môn này đều thấy kinh hãi, bởi vì hắn phát hiện rất nhiều thứ trong đó đều trùng khớp một cách âm thầm với cái gọi là tiên pháp mà Vương Phú Quý đưa cho hắn. Pháp môn này chỉ cần tu luyện đúng cách thì có thể tôi luyện ngũ tạng ra thịt trước thời hạn. Giai đoạn sau em rằng sẽ lợi hại hơn nhiều so với chỉ luyện Dạ Lang Quân. Chỉ là bà ngoại nói, người luyện tương công tam hưu đến tuổi già sẽ bị phù nề, béo phi. Trong u minh sẽ cảm thấy có một con mắt đang nhòm ngó, sau đó từ từ gặm nhấm bạn. Tưởng như tà túy truyền pháp môn ban đầu vẫn chưa qua đời. Hồi Liễu nương nương còn ở đây, việc tổ tông bị béo phì lúc về già vừa bắt đầu có triệu chứng, sẽ bị lôi đi chôn dưới đất làm chất dinh dưỡng cho bà ta. Vì vậy tà túy đó là gì chúng ta cũng không biết. Sau khi trở về Bách Sự Bang, Mạc Xuyên vừa xử lý xong các việc vặt trong trang viện, thì phía Bắc Trang truyền tới tin tức, nói là có khả năng sẽ sắp xếp quản sự mới. Mạc Xuyên vừa làm quản sự được mấy ngày thì đã bị thông báo rằng có thể sẽ sắp xếp quản sự mới đến tiếp quản công việc. Năm hết Tết đến thế này sao lại sắp xếp quản sự mới tới chứ? Hơn nữa 2 vị quản sự nhà bên kia, ta cũng đã đưa ra những điều kiện tốt như vậy cho họ rồi. Lẽ nào 2 vị quản sự đó không nói giúp ta sao? Nghĩ đến đây, Mạc Xuyên lại vội vàng đi tìm quản sự của Nam Trang và Tây Trang. Sau khi 3 người bàn bạc, 2 người kia đều thề thốt đảm bảo rằng có thể bảo đảm hắn ngồi vững vị trí quản sự. Chỉ là hắn vẫn phải nhượng bộ thêm lợi ích. Dù sao Đông Trang này quản lý quan tài, lợi lộc rất nhiều. Hóa ra đây đều là chiêu trò để vắt kiệt ta của bọn họ. Đúng là một lũ ăn thịt người không nhả xương mà. Thôi kệ đi, dù sao cũng có cái danh để yên ổn phát triển trước đã. Để tên tiểu quản sự này trông coi Đông Trang, quả thực là một lựa chọn không tồi. Dễ kiểm soát, nghe nói hắn hiện giờ là Bạch Tam giai. Đợi hắn lên đến Xích giai chắc cũng phải mấy chục năm nữa. Chúng ta có thể hưởng lợi thỏa thích rồi. Sau khi Mạc Xuyên trở về không lâu, quả nhiên Bắc Trang lại truyền tới tin tức, nói là hắn có thể tiếp tục quản lý Đông Trang. Sau sự việc này, Mạc Xuyên cũng tiếp nhận toàn diện các cửa hàng do Bách Sự Bang quản lý. Tại các làng xã uy tín của hắn cũng ngày càng cao. Đồng thời vào đêm thứ 6 sau khi trở về, sau khi hắn ăn hết 2 hòm xích hôi,
Tu vi của hắn rốt cuộc cũng đã đạt tới bạch ngũ giới, đã có thể sử dụng pháp khí. Thật kỳ lạ, sao tu vi của mình lại tăng chậm như vậy? Liệu có phải sau khi vào cơ thể, nó giống như đá chìm đáy đại dương không? Nghĩ đến việc sau này còn phải đi làm việc với Vương Phú Quý, Mạc Xuyên lại lấy ra một thùng thanh hôi để ăn. Hắn muốn cưỡng ép phá mở khiếu huyệt thứ hai của Tương Công Tam Hư. Như vậy sẽ khiến thể chất của hắn tăng lên không dưới 4-5 lần. Nhưng ăn hôi hôi chỉ có thể tăng tiến tu hành, chứ không thể phá vỡ bình cảnh được. Xem ra vẫn chỉ có thể thành thật tôi luyện mới được. Thôi bỏ đi, cứ liên lạc với Vương Phú Quý trước đã. Đã đến ngũ giới chưa? Rồi ạ. Còn nửa tháng nữa là đến Tết. Chuyến đi làm việc lần này dự tính cũng mất nửa tháng. Cậu chuẩn bị một chút đi, chúng ta chưa ở nhà bếp. Giờ không thể ra khỏi thành. Hơn nữa Tết nương nương sẽ tới. Nếu tôi không có mặt em là cái mạng nhỏ này khó giữ. Phía nương nương nhà cậu cứ yên tâm, tôi đã nghĩ ra cách rồi. Lẽ nào anh định mượn tôi từ chỗ bà ấy? Thú thực như vậy không ổn lắm, sẽ khiến người ta nghi ngờ ta là người do anh cài cắm vào Đăng Lung Thành. Cậu yên tâm đi, tôi chắc chắn sẽ không đẩy cậu vào tình thế nguy hiểm đâu. Cậu chuẩn bị một chút đi, không có gì bất ngờ. Sáng mai phía các người sẽ qua đây triệu tập. Tập hợp nhân thủ ý là sao? Tôi chuẩn bị dẫn Liễu nương nương đi suốt một mạch đến một nơi nọ. Tôi đã sớm phát hiện ra chỗ bán cho đó. Ở đó có quy mô tích trữ xích hôi không nhỏ, thậm chí có cái đã mọc ra xương thịt. Bà ta Tết này sẽ về Đăng Lung Thành. Vậy chắc chắn bà ta sẽ sai người của Đăng Lung Thành qua đó, đóng những số hôi này vào thùng mang về cho bà ta. Lúc này cậu chỉ việc đi theo là được. Sao anh ta lại khẳng định chắc chắn ta sẽ được phái đi chứ? Lẽ nào bên Bắc Trang có người của anh ta? Anh ta cần ta làm gì? Đồ nhát gan sợ phiền phức. Xem cái bản lĩnh của cậu kia. Ta đã hại cậu bao giờ chưa? Tôi thì chưa bao giờ nghi ngờ anh sẽ hại tôi. Tôi chỉ sợ năng lực của mình không đủ thôi. Cơ thể của cậu rất đặc biệt. Chuyện lần này nếu không có cậu thì tôi cũng không nảy ra ý định này đâu. Tuy tu vi của cậu hơi thấp một chút, nhưng lại có thể phát huy tác dụng. Cậu yên tâm, tôi không để cậu đi không đâu. Nếu không có thu hoạch thì tôi sẽ không đưa hôi hôi cho cậu. Nếu có thì chúng ta chia nhau. Chắc chắn nhiều hơn mấy chục cân dưới nước lần trước, sẽ còn dồi dào hơn nữa. Thật ngại quá, phi vụ này, em à, rất lâu sau nữa mới lại có cơ hội hợp tác tiếp. Vì tôi cũng phải bế quan để đột phá thanh giai, nỗ lực để trở thành một hộ pháp. Nhưng cậu cũng cứ yên tâm đi, mức độ nguy hiểm khi cậu đi làm việc với tôi lần này có lẽ còn không bằng việc cậu giúp nương nương vận chuyển xích hôi về Đăng Lung Thành đâu. Sáng sớm hôm sau, đã có người của Bắc Trang qua đây, mời Mạc Xuyên qua Bắc Trang một chuyến. Cậu chính là quản sự mới của Đông Trang, Mạc Xuyên kiến diện. Sau khi bái kiến lão gia, Bách sự lão gia cũng không nói gì, mà nhìn về phía một thiếu niên 14, 15 tuổi ở phía sau. Thiếu niên đó thấy vậy, vội vàng hưng phấn chạy đến trước mặt Bách sự lão gia. Kính mời lão gia dùng tôi. Cũng được đấy. Không bị dọa cho sợ đến mức tè ra quần. Tên quản sự tiền nhiệm của trang viên đó lần đầu tiên gặp ta đã sợ đến mức đại tiểu tiện mất tự chủ ngay tại chỗ. Hắn làm không tốt, cậu thay thế vị trí của hắn thì phải làm ra chút thành tích gì đó đi. Nương nương đêm qua truyền lệnh cho ta, bảo ta tìm người đi đến Hắc Khâu lĩnh cách đây 100 dặm, mang thêm nhiều thùng đi để chở hàng về. Mấy vị quản sự khác và cả mấy vị quản sự dưới trướng của ta nữa. Vì Tết đến rồi nên thực sự không dứt ra được, có quá nhiều việc phải làm. Nghĩ đi nghĩ lại, vị quản sự mới nhậm chức như cậu đây còn thiếu một đại công mới có thể ngồi vững chỗ đứng. Vậy nên giao cơ hội này cho cậu vậy. Đa tạ lão gia đã tin tưởng, Mạc Xuyên nhất định sẽ hoàn thành nhiệm vụ lão gia giao phó. Bảo cậu qua đây cũng là muốn thử gan cốt của cậu thế nào. Giờ xem ra quả thực không tồi, có thể làm nên chuyện. Thực sự là vì uy phong lẫm liệt của lão gia quá lớn, chấn động lòng người, khiến tôi quên cả sợ hãi. Lần này chỉ nhìn thấy, chỉ nhớ được vẻ uy nghi bất phàm của lão gia, mà quên đi nỗi sợ rồi. Ha ha ha, cậu đúng là một kẻ nịnh hót mà. Mau đi đi, lần này là vận chuyển xích hôi đấy. Vận chuyển tốt thì sẽ lập được đại công ngay. Người đâu, đưa bản đồ có đánh dấu lộ trình cho Mạc quản sự. Đa tạ lão gia. Vận chuyển hôi hôi nhìn thì có vẻ đơn giản, nhưng đây là việc đích thân nương nương chỉ thị. Nếu làm hỏng thì cái đầu khó giữ, nếu làm tốt thì chẳng qua cũng chỉ thưởng tiền và hôi hôi mà thôi. Đến lúc đó chúng ta chia nhau công lao là được. Đẩy việc này cho Mạc Xuyên làm là đúng nhất rồi. Rất nhanh mấy trang viên đã tập hợp được 20 người. Người nhà họ Tề hiện giờ bản lĩnh vẫn chưa luyện thành, nên Mạc Xuyên không cho họ đi theo.
Chỉ có Dương Hoa và Lý Nhị Bổng hai người. Nghe nói là Mạc Xuyên dẫn đội, thì nhất quyết đó đi cùng cho bằng được. Mạc huynh đệ mau thay bộ đồ quản sự vào đi. Đây là do Tần quản sự đưa cho đấy. Nói là mặc quần áo vào mới có thân phận. Chao ơi, bộ đồ này mặc vào nhìn chúng ta xa lạ quá. Tôi cũng chỉ là kẻ nửa đường khởi nghiệp, nhờ may mắn mà được làm quản sự mà thôi. Mọi người đều là đồng liêu cả, hà tất phải phân biệt rạch ròi như thế. Ha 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 ha, tôi đã bảo mà. Anh em của tôi lúc nào cũng trượng nghĩa, căn bản là không màng đến bộ quần áo này. Lần này phải đi tới Hắc Khâu lĩnh, nơi này cách Đăng Lung thành trăm dặm, mất khoảng 1-2 ngày đường. Vì vậy tối hôm đó, họ đã tới một ngôi làng nhỏ gần đó. Người trong làng rất nhiệt tình, chuẩn bị yến tiệc để thết đãi họ. Phía trước còn có những phụ nhân béo tròn đang nhảy múa, chỉ là những phụ nhân đó đang hướng về phía ánh sáng. Mạc Xuyên cứ cảm thấy bóng dáng của họ có chút xuyên thấu, hắn liền đứng dậy muốn nhìn kỹ hơn. Tuy nhiên nhờ ánh đèn lửa sáng rực, hắn phát hiện không chỉ phụ nhân béo phía trước xuyên thấu ánh sáng, mà ngay cả những dân làng này cũng đều như vậy cả, cứ như thể là từng tấm da người vậy. Đại nhân việc gì phải hoảng hốt, cứ nghe khúc nhạc nhỏ uống chút rượu đi, chẳng phải sẽ rất khoái lạc sao? Hơn nữa, nơi đây ta còn một câu chuyện muốn kể cho đại nhân nghe.